Sau đây chắc Thóc xin gửi tới cụ một bài hát. Cụ ơi con biết. Bắt đầu. Chú ơi con biết, con yêu chú nhiều. Mơn chú ôm cụ đập tươi thật to. Chú ơi con biết, con yêu cụ yêu con lắm. Mỗi khi con buồn cho mẹ có cụ kề bên. Mà tóc chú hơi ấm mắt chú hiền. Khi mắt chú hơi bố ơi con biết. Sinh nhật cụ hai con sẽ ngủ yên. Đến lúc đầu năm cứ sẽ chăm ngoan cố gắng học hành để cụ được vui. Hello. Nhân ngày mừng thọ cụ, nào con xin chúc cụ gì nhỉ? Mạnh gì? Sống lâu trăm. Sống lâu trăm tuổi. Tuổi. Vỗ tay nào. Vỗ tay. Vỗ vào nhìn đi mẹ.